Chào mừng anh em quay trở lại với video review giày của Gazzano. Và hôm nay các bạn đều biết được nội dung review của chúng ta với thương hiệu Salvatore Ferragamo hay là Ferragamo. Trong cái giới đồ hiệu xa xỉ thì không phải là nhà nào cũng đi lên từ một nhà làm giày. Nhưng Salvatore Ferragamo là một trong những số ít những cái thương hiệu xa xỉ xuất thân từ một nhà làm giày. Salvatore Ferragamo là một nhà thiết kế người Ý và sáng lập ra công ty của mình vào năm 1929. Và chúng ta sẽ xem tại sao lại có một chiếc hộp đỏ với chữ Ferragamo thay vì là Salvatore Ferragamo như ngày xưa. Vào năm 2022 thì Salvatore Ferragamo đã quyết định bỏ tên người sáng lập ra khỏi thương hiệu và bây giờ chỉ còn một dòng chữ Ferragamo mà thôi. Cũng giống như là Yves Saint Laurent thì họ cũng bỏ cái tên của nhà sáng lập và bây giờ chỉ còn là Saint Laurent mà thôi. Đây là một chiếc hộp của một đôi giày Ý Salvatore Ferragamo và các bạn nhìn thấy màu của chiếc hộp này là một màu đỏ đậm. Đó, một màu đỏ đậm và ở trên nắp hộp thì vẫn đầy đủ tên và họ của nhà sáng lập là Salvatore Ferragamo. Nhưng đến thời điểm hiện tại thì chúng ta chỉ còn có đúng một chữ Ferragamo và thương hiệu đã thay đổi thiết kế xoay quanh chữ Ferragamo này mà thôi. Cũng như là màu đỏ đã tươi hơn, sáng hơn, thể hiện cho một sự tươi mới và phá cách. Chúng ta cùng đi xem nội dung của hai chiếc hộp này như thế nào nhé. Đây là một đôi giày ankle boot rất là đặc biệt cùng với một chiếc dust bag rất là to. Đó. Vải của chiếc dust bag này thì gần như là một loại vải bố, một loại vải cốt tông rất là đơn giản và người ta hay gọi là vải bao tải đấy. Đấy. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây cũng có Salvatore Ferragamo, Florence, Italy. Các bạn có thể nhìn thấy rất là dễ ở trong lòng giày chúng ta nhìn thấy là chữ Ferragamo, Florence, Italy. Đó. Còn ở dưới mặt đế giày thì các bạn cũng nhìn thấy dòng chữ Salvatore Ferragamo và đây là một đôi giày Goodyear của cái line cao nhất của nó là Tramenza Limited Edition. Đây là một đôi bốt rất là đặc biệt. Và đây là những thứ mà Salvatore đã làm từ rất lâu rồi. Mọi thứ đều rất là chuẩn chỉ, rất là Italy. Nhưng đến năm 2022 mọi thứ đã thay đổi hoàn toàn. Một chiếc hộp mới, một dòng chữ mới. Một đôi giày có cái dáng phông mới. Đây là một đôi loafer có cái logo Gacani và ở trên cái logo này thì chúng ta vẫn nhìn thấy cái biểu tượng hình móng ngựa quen thuộc của Salvatore. Đây là một đôi loafer của Salvatore, nó rất là đơn giản. Các bạn có thể nhìn thấy ngay ở cái version mới này, bên trong lòng lót giày thì người ta không dùng chữ Salvatore Ferragamo nữa mà người ta chỉ để lại đúng một chữ Ferragamo mà thôi. Nhưng ở dưới đế của đôi giày này thì chúng ta vẫn nhìn thấy đầy đủ tên họ của người sáng lập Salvatore Ferragamo. Và ở trong cái hộp của đôi giày này chúng ta sẽ có hai chiếc dust bag. Và tôi đánh giá rằng hai chiếc dust bag này phần vải được làm với chất lượng cao hơn, bắt mắt hơn, đẹp hơn. Còn ở phần trên này thì vẫn là chữ in Ferragamo. Cái hoàn thiện của cái chiếc dust bag này thì tôi thích hơn là những cái dust bag cũ. Trông nó dày dặn hơn, trông nó sang trọng hơn. Sự tinh tế ở trên những cái dust bag này thì trông cũng rõ ràng hơn, cũng đáng giá của một cái món đồ hiệu. Còn về đôi giày này thì sao? Bạn phải bỏ ra một cái giá đâu đó khoảng gần 1.000 đô để cho một đôi giày đế PU và có đường chỉ khâu thật ở đây. Còn da ở đây thì tôi đánh giá đây là một cái loại da đã được xử lý. Nó giống như là da Saffiano hay là da Epsom của Hermes.
hay là những cái nhà làm giày khác, thì đây là một cái loại da chống chịu nước rất là tốt, cũng như là có khả năng chống xước cũng rất là ok. Nhưng mà da này thì đi lên mặc dù nó sẽ rất giữ form, nhưng nếu mà người nào đi sử dụng những cái loại da này mà không vừa chân thì nó sẽ tạo ra những cái nếp nhăn khá là lớn. Tức là đây là một loại da B và sau đó người ta dập những cái vân li ti lên trên này để tạo cho cái da có một cái độ sần nhất định, sau đó là tạo lên một cái lớp phủ bóng lên trên này để giúp cho cái da này nó chống thấm nước cũng như là chống chảy xước tốt hơn. Đó. Đại đa số bây giờ khi mà chúng ta mua giày của Salvatore ở tại Việt Nam thì chúng ta sẽ có một cái bộ đế PU như này, và chạy xung quanh cái viền đế này là một cái đường chỉ khâu. Thế thì bình thường thì chúng ta sẽ nghĩ rằng đây là chỉ khâu giả, nhưng mà thực ra là đây là một cái đường chỉ khâu thật. Nhưng cũng chắc chỉ khoảng 2 đến 3 năm thôi thì cái bộ đế này nó sẽ tự vỡ ra. Vậy nên là cái việc mà chỉ khâu ở đây nó không có nhiều cái ý nghĩa lắm. Nếu đây là một bộ đế da thì cái việc đường chỉ khâu này sẽ làm cho đôi giày này cực kỳ bền bỉ. Đó. Nhưng mà đây nó chỉ là một bộ đế PU thôi, vì vậy là nó cũng không thể nào mà giúp cho cái bộ đế đôi giày này nó được lâu hơn. Vậy những cái đôi giày mới như thế này thì tại sao lại có mặt ở Gazzano? Đương nhiên rồi, nó không thể nào mà đến chỉ vì là ông chủ của Gazzano mua giày hàng tháng, mà nó đến vì là đôi giày này cần được chăm sóc và bảo dưỡng trước khi mà đặt chân xuống đất. Vậy với những cái loại đế như này, loại da mà chống chịu như này thì chúng ta cần làm gì? Đương nhiên bảo vệ một cái bộ đế như thế này bằng những cái miếng dán cao su bảo vệ của Ý thì nó vẫn tốt hơn là sử dụng cái loại đế nguyên bản này. Bởi vì các bạn nhìn thấy dưới mặt đế này không có bất cứ một phần ta lông nào để giúp tăng ma sát với mặt đường. Vì vậy nếu các bạn đi sử dụng lâu những cái loại đế này thì nó cũng rất là bị trơn. Và nếu mà anh em đi xe máy trên đường nhựa mà chống chân, dừng đèn đỏ mà trơn thì tôi cũng không biết nói như nào nữa. Nếu mà anh em nào đã bị như thế rồi thì anh em có thể comment phía bên dưới cho mình biết cảm giác nhé. Mình cũng đã bị rồi, mình cũng rất là hiểu. Đấy. Còn loại da này thì đương nhiên rồi, da nào nếu mà đã là da tự nhiên, trừ những cái loại da giả, da simili hay là các cái loại phủ PU thì nó không thể dưỡng da. Nhưng với những loại da như này thì đương nhiên chúng ta vẫn có thể sử dụng một chút chăm sóc da của Saphir hay của Ren để chúng ta chăm sóc trên bề mặt da cho những loại da như này, thì nó sẽ giúp cho cái bề mặt da của đôi giày nó được mềm mại hơn. Và mỗi lần chúng ta bước đi thì cái việc mà nhăn của cái đôi giày này nó cũng sẽ nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Leather lotion này của Ren nó cũng là một cái loại vệ sinh rất là tốt. Đấy. Thế nên là chúng ta có thể sử dụng nó hàng ngày. Ngoài ra là trong các cái thành phần của cái chai Ren Leather Lotion này nó có cũng rất là nhiều thành phần dưỡng cũng như là một chút sáp ong để giúp cho việc đánh bóng đôi giày này tốt hơn. Và nếu mà các bạn có điều kiện thì chúng ta cũng nên trang bị cho mình 2 loại bàn chải. Một loại bàn chải lông dài, cứng và ngắn như này thì giúp vệ sinh bề mặt hoặc là phánh phủi bụi đi rất là tốt. Còn một loại bàn chải dài, lông dày và dài như này thì giúp đánh bóng những cái đôi giày này hiệu quả hơn. Và nếu anh em nào đang sử dụng những cái loại giày Salvatore như này mà gặp những vấn đề mà mình đã vừa kể trên thì có thể liên hệ với Gazzano hoặc comment ý kiến của mình trong phần bên dưới nhé.